Xin chào anh em, thưa anh em, công nghệ chắc chắn nó sẽ làm cho việc lái máy gặt của chúng ta nhàn hơn, việc quản lý về kinh tế, đo diện tích rồi ruộng đồ này nọ và quản lý máy gặt của chúng ta nó sẽ được tốt hơn và nó chuẩn hơn, cũng như là tạo ra cái việc thu nhập của chúng ta ổn định hơn. Ngoài ra thì công nghệ nó sẽ làm cho cái máy gặt nó gặt được ở các cái ruộng nó phức tạp hơn, nhiều các cái chủng loại ruộng đất hơn và nhiều các cái loại lúa hơn, cũng như là nó sẽ làm cho bà con người ta có ruộng ấy, chủ ruộng ấy sẽ ưng ý hơn, bởi vì là lúa nó được sạch sẽ hơn và quan trọng nhất là nó ít thất thoát ở ngoài ruộng hơn. Ngoài ra công nghệ nó còn làm cho cái máy của chúng ta nó ổn định hơn, nó bền hơn và làm cho cái việc lái của chúng ta nó thoát tải hơn, cũng như là anh em lái máy nhàn hơn. Và thưa anh em, đó là những cái gì mà nó sẽ tích hợp trên máy gặt IH của Yanmar, và video này mình sẽ review cụ thể tất cả các cái vấn đề, các cái thông tin kỹ thuật của máy gặt IH 850 và 700, loại đóng bao, loại thùng chứa xả vòi và nâng gầm kích gầm, để cho anh em được biết rõ về cái thông tin của nó, và để cho anh em được chủ động xem video nó được hiệu quả hơn thì Mạnh sẽ đi qua 5 phần, và ở phần cuối cùng Mạnh sẽ báo giá sơ bộ những cái giá bán hiện nay của những cái máy gặt IH của Yanmar trên thị trường, giá sơ bộ cho anh em được biết và có những cái tính toán để chúng ta biết là đầu tư cái máy như thế nào. Và đầu tiên ấy, Mạnh đánh giá cái máy gặt IH là một cái sản phẩm nó tích hợp công nghệ rất là tốt và có độ bền rất là cao, kể cả hệ thống di chuyển bơm số, rồi động cơ khỏe, rồi hệ thống công tác sàng khoan nó được cải tiến, nó được tích hợp các cái cách làm nó rất là hay, nó giúp cho cái việc thu hoạch lúa nó được hiệu quả cao hơn, và cái chuyện thất thoát lúa là gần như rất là thấp, cực kỳ thấp so với các cái hãng khác. Động cơ thì thoát tải, đó là những thứ mà mình thấy rất là hay. Hộp số thì FDS mình đã làm một cái video cho anh em biết rồi, lái tại sao nó nhàn, rồi tại sao nó lại bền và nó 500-600 giờ nó không phải sờ tay, cũng như là anh em lái rất là nhàn. Và đặc biệt là với máy gặt IH850 loại G có thùng này, nó nâng gầm được đến 460 mm thưa anh em, 460 mm, và nó có cái tự động nghiêng ngửa nâng hạ gầm để chúng ta đi lầy tốt hơn, ngon hơn. Đó là những cái mà nó hiện hữu ở trên máy gặt, cũng như là cái công nghệ Smart Shift, gọi là cái loại định vị cũng như là theo dõi tính toán cái chi phí, rồi đo diện tích khi mà chúng ta gặt, rồi quản lý cái máy của chúng ta khi mà nó có vấn đề thì nó có thể báo lên trên điện thoại của chúng ta. Chúng ta dùng điện thoại chúng ta có thể quản lý được cái máy, quản lý về diện tích này, quản lý về thu nhập này, rồi quản lý về vị trí gặt của nó ở đâu như thế nào. Và một cái đặc biệt rất là đặc biệt đó là quản lý về cái hệ thống kỹ thuật, nó đang bị làm sao, nó có vấn đề gì, chúng ta cần phải làm gì, nóng máy hay thiếu nhớt, hay là tắt cái này hỏng cái kia, hoặc là cần phải chỉnh cái này cái kia, thì cái đó là một cái mà Mạnh đánh giá rất cao, bởi vì nó tích hợp với cái công nghệ đó, nên là Mạnh có một cái sự yêu thích nhất định đối với cái dòng máy Yanmar. Và đặc biệt nói loanh quanh thì nó cũng làm cho chúng ta lái nó sung sướng hơn, và cái người chủ ruộng ấy, người ta nhận được nhiều lúa hơn bởi vì ít thất thoát hơn và sạch hơn. Và Mạnh sẽ đi qua 5 phần cho anh em biết. Phần thứ nhất là động cơ, phần thứ hai là phần hệ thống hộp số khung gầm, phần thứ ba là phần hệ thống thủy lực, phần thứ tư là phần hệ thống điện và kể cả cái hệ thống Smart Shift là thông minh, quản lý trên điện thoại nhé. Và phần thứ năm đó là hệ thống công tác, cơ cấu công tác đập, khoan, sàng, rồi hệ thống gặt nó như thế nào và tại sao nó là một cái máy sạch lúa, ít thất thoát. Thì xin mời anh em, đầu tiên chúng ta sẽ nói về hệ thống động cơ. Động cơ của máy gặt IH 700 và IH 850 đều là động cơ của Yanmar. Và thưa anh em, bật mí cho anh em biết một cái thông tin rất là thú vị, đó là cái ông mà tạo ra cái hãng Yanmar này
ông ấy là người đầu tiên trên thế giới luôn sản xuất chế tạo ra cái động cơ thực tế. Động cơ thực tế diesel, ông diesel thì là người phát minh ra nguyên lý của động cơ diesel thì ai cũng biết, nhưng mà cái ông Janma của châu Á của chúng ta là người đầu tiên là sản xuất ra cái động cơ đó, chế tạo ra cái động cơ đó thực tế và có ích cho cái nền những cái máy móc nông nghiệp. Đầu tiên máy móc nhỏ nông nghiệp đâu đó từ 100 HP loanh quanh trở xuống thì người ta nói là động cơ nhỏ, như cái ông Janma đó là ông ấy sản xuất ra đầu tiên và ứng dụng vào công việc giúp cho bà con nông dân cũng như nông nghiệp, rồi sau này sẽ ô tô rồi mọi thứ khác. Nó làm cho cái động cơ, nó làm cho cái việc động cơ diesel có ích. Ông đó là ông số 1, Mạnh đánh giá là như vậy. Đặc biệt là động cơ Janma thì không, Mạnh cá nhân Mạnh là không thể chê được, bởi vì là nó là động cơ dùng cho tàu thủy nữa. Mà anh em biết là tàu thủy thì các cái môi trường của tàu thủy thì rất là nhiều muối mặn, nước ấm, nhưng mà nó chạy rất là bền bỉ và nó ít nóng này. Nó ít nóng là một này, nó tiết kiệm nhiên liệu là hai này, và nó công suất của nó rất là thoát tải là ba cái đó nó sẽ làm cho cái động cơ của Janma, động cơ của IH850 4TNV98 nó tạo ra những cái việc thoát tải cho anh em không còn lo máy gặt chạy nặng xong rồi nó sẽ làm cho chúng ta rất là thất vọng. Của những cái loại máy gặt mà cứ chạy có tải là nó ì xuống, thì đối với IH850 thì không hề có. Và đây anh em nhìn, người ta còn có những cái cánh quạt bị động này theo luồng gió rồi, để làm gì thưa anh em? Để cho nó làm sạch bụi, tránh cái trường hợp là bụi nó bưng bít vào cái hệ thống két làm mát. Đây mình sẽ khởi động động cơ lên và mở cái cửa ra cho anh em xem, sờ tay vào nó dừng ngay. Đây là cánh quạt bị động nhé, thấy nó chẳng tiêu tốn một tí nhiên liệu nào cả. Đó là một cái thiết kế đơn giản mà lại rất là hay. Quạt này trơn lắm thầy anh em, nó giống như là một cái chổi quét, chổi bụi không chạm, không tiếp xúc, để xử sạch cho cái két nước, làm mát rồi cho cái két, làm mát nhớt, làm mát số nhé thầy anh em. Và mình cho anh em xem cái hệ thống turbo của động cơ 4TNV98. Đây là turbo, một cái turbo lớn để hút được nhiều gió hơn, để đốt được nhiên liệu tốt hơn và làm tăng công suất. Và đây là phía sau của động cơ. Cho anh em, động cơ 4TNV98, đường kính xi lanh 98 và 4 máy, tổng dung tích là 3,318 lít. Heo bét, ở đây là heo bét trực tiếp và heo bét trực tiếp, và đó là loại heo phun một piston chia cho 4 nhé thầy anh em, 4 cái bét luôn, và 4 xù bắp hút xả. Đây là bơm điện, nó làm cho cái việc hết dầu, hết nhiên liệu xả nó rất là đơn giản, chỉ bật chìa khóa là xong. Đây ạ, tem của Janma, động cơ Janma của Nhật Bản, cực kỳ là mạnh mẽ và tiết kiệm nhiên liệu, tiết kiệm nhiên liệu. Và dung tích của bình nhiên liệu trên IH700 và 850 là 115 lít thưa anh em. Và chúng ta chuyển sang phần tiếp theo, đó là hệ thống khung gầm và hộp số. Thưa anh em, kích thước phủ bì của hai bánh xích của IH850 là 1m75 và của IH700 là 1m65 phủ bì nhé, để cho anh em có thể chế sắm được các cái xe chở phủ bì. Và thưa anh em, đây là hệ thống dàn chân của IH700 và 850. Và đối với IH850G xả vòi thì nó có thêm một cái là nâng hạ và nghiêng ngửa. Đây anh em, nghiêng sang trái, nghiêng sang phải và nâng lên hoặc hạ xuống đến cái gầm cao, đến trên cái chân hộp số, trên cái đỉnh hộp số, cái phần thoáng của hộp số đó là 460 mm đối với IH70G. Và đặc biệt là hộp số FDS. Đây ạ, hộp số FDS mình nói các video trước rồi. Bánh tiến bánh lùi anh em có thấy một cái hộp số bình thường mà nó làm cho bánh tiến bánh lùi được, và hoàn toàn là không có tách hướng, mà chỉ là bánh răng vệ tinh thôi. Anh em nhìn cái góc màn hình sẽ thấy bánh răng vệ tinh thôi, nó chuyển động liên tục, không có nhảy ra nhảy vào giống như DC70 hoặc DC93. Nhảy ra thì nhảy vào nó sẽ rất là nhanh mòn thưa anh em.
đó là điều hiển nhiên với lực giật cục bộ. Nhưng mà cái này thì không, hoàn toàn không, nó có hai cái HST và nó làm cho cái hộp số nó tăng cái độ bền rất là cao, thưa anh em. Đó là cái phần hộp số. Và đây là hệ thống thủy lực. Chúng ta đi sang phần hệ thống thủy lực, anh em thấy không? Nâng hạ cào và nâng hạ gầu là hoàn toàn tách biệt, có nghĩa là hai cái đều thực hiện được một lúc. Như các cái máy, đặc biệt là máy DC thì đang nâng gầu thì không thể nâng cào được, thưa anh em là như vậy. Và thủy lực nó cũng làm việc để làm cho cái hệ thống nâng lên hạ xuống của gầm, thưa anh em. Đây là xích của IH850 là xích 55, của IH70 là xích 50, thưa anh em. Và hệ thống thủy lực của chúng ta nó làm cho nâng hạ cái gầm và nghiêng ngửa trên IH850. Còn IH850 đóng bao là sẽ không có cái hệ thống này, mà gầm của nó được nâng cao sẵn, thưa anh em, và nâng cao đến 420 mm trên IH850 đóng bao, và trên IH850 xả vòi. Thùng thì lên tới 460 mm để cho anh em tha hồ lội lầy rồi trải nghiệm những cái ruộng lồi lõm nghiêng ngửa khác nhau. Và nó hệ thống thủy lực thì nó phục vụ cái việc là nâng hạ cái hệ thống vòi xả lúa, thưa anh em. Nâng hạ vòi xả lúa bằng thủy lực. Và những cái hệ thống thủy lực này hoàn toàn điều khiển bằng điện. Thì van thủy lực nó sẽ được bền lâu hơn rất là nhiều. Và thùng thủy lực của IH thì rất là nhỏ, dung tích thủy lực của IH nhỏ lắm, nên là anh em sẽ rất đỡ tốn kém cái tiền bảo dưỡng máy định kỳ. Và đây là hai cái két làm mát, két to là két làm mát số và két nhỏ là két làm mát thủy lực nhé, thưa anh em. Chúng ta đi đến phần điện cùng mạnh lên trên cabin, thưa anh em. Và đây là cần đẩy tiến lùi, này không phải là điện đâu nha, cần đẩy tiến lùi bằng cơ thôi. Nhưng mà đây nó có tích hợp hai cái công tắc để cho anh em gọi là lái nhàn, nâng hạ cào, nâng hạ gầu rất là nhàn. Và hệ thống bằng táp lô rất đơn giản nhưng cảnh báo được mọi thứ rõ ràng, dễ nhìn và không bị ngắm mưa vì nó nằm đứng. Ở đây hệ thống tay điều khiển UFO trên IH850 G xả vòi, và mình sẽ quay về hướng phía trước cho anh em được biết này. Đây ạ, tất cả hệ thống về điều khiển bằng điện nó phối hợp với hệ thống thủy lực, nó làm cho hệ thống thủy lực rất là bền, bởi vì nó không bị xung lực, không bị tác động tay chân rụt rè này nọ, thì nó sẽ bền hơn, thưa anh em. Anh em chỉ cần chú ý thằng cú tí thôi, thế là xong. Và đây là nâng lên hạ xuống của vòi xả, thưa anh em. Hệ thống Smart Shift, một cái hệ thống mà giúp cho chúng ta quản lý công việc, quản lý năng suất làm việc, hiệu quả làm việc, và đo diện tích, cũng như là thông báo cho chúng ta biết tình trạng máy nó như thế nào. Nó cảnh báo về điện thoại luôn cho chúng ta, nóng máy hay là nhớt, hay là các cái công tác công việc, các cái chi tiết của nó, cái hệ thống cơ khí kỹ thuật của nó có ổn hay không, nó sẽ báo trên điện thoại cho chúng ta. Và chúng ta chỉ cần cài MyJanma là xong. Trong cái MyJanma này thì có cả cái hệ thống tìm đại lý, là hệ thống tài liệu này, hoàn toàn là miễn phí. Đấy, chúng ta bấm cài MyJanma này là trên cái kho ứng dụng là được. Đấy, và chúng ta sẽ xem được cả cái hệ thống tài liệu kỹ thuật của nó, và đặc biệt là hoàn toàn miễn phí, thưa anh em. Đó là một cái ứng dụng rất là hay, cũng như là Janma trang bị cho máy móc cực kỳ là tốt. Và tiếp theo, phần thứ 5, phần rất là quan trọng, đó là hệ thống gặt, đập, khoan và thùng chứa lúa, xả lúa, thưa anh em. Đây ạ, hàm gặt của IH700 và IH850 là rộng 1m97 là dao nhé, còn phủ bì của hai mũi rẽ là 2m06. Và đối với IH850 thì có một loại 2m3 để tăng cường cái tốc độ gặt lên đến 0,7 hecta trên 1 giờ, và buồng đập thì mở bằng một nốt nhạc, rồi anh em từng một cái là mở ra ngay.
Đây ạ, buồng đập của IH có cái thiết kế rất là đơn giản cho anh em có thể mở ra đóng vào để bảo dưỡng nó, vệ sinh nó rất là nhanh. Và anh em để ý này, cái trục buồng đập được đóng kín bên trong để làm gì? Để đập lúa nó được thoát tải hơn, nó không vướng, rồi cái cây lúa nó không bị nát mà nó lại sạch. Thưa anh em là như vậy, đó mới là cái mà chúng ta cần phải lưu ý. Và thưa anh em, đây mình sẽ quay cái sàng phía sau cho anh em xem. Anh em thấy có hai cái máng hứng ở phía trước đó không ạ? Đó là cái phần máng để làm cho nó dàn đều trên cái sàng. Cái sàng của IH thì thôi rồi, sạch sẽ luôn. Và thưa anh em, đây cái khoan bùi nó được để chéo. Đây là một cái thiết kế độc quyền của Yanmar, chỉ có Yanmar mới có thôi, để làm cho cái cửa xả lúa phụ của những cái nhôm nhựa nó được lên đầu sàng để nó tách hạt rất là tốt. Thưa anh em, để nó tách hạt rất là tốt, để cho cái việc sàng nó sạch sẽ hơn này, nó ít rơi ra ruộng hơn. Mà nói về cái chuyện rơi ruộng thì IH là cực kỳ ít. Và thưa anh em, là những anh em nào dùng rồi thì chúng ta mới thấy điều là như vậy. Đây, và thùng lúa của IH, thùng chứa lúa là chứa được 1.600 lít. Thưa anh em, thùng chứa lúa 1.600 lít. Và chúng ta tương ứng có thể đặt được khoảng 2 đến 3 sào trung bộ. 2 đến 3 sào trung bộ tức là 1.000 đến 1.500 hoặc là 1.800 mét vuông lúa chứa được trên đó, lúa tươi nhé thưa anh em. Và nếu lúa bình thường trúng thì chúng ta chỉ đặt được khoảng 1.000, hơn 1.000 mét vuông. Nhưng mà lúa mà bình thường chúng ta có thể đặt đến gần 2.000 mét vuông với phải xả một lần. Tốc độ xả là rất là nhanh. Anh em nhìn cái sàng thì nó rung thế này, buồng đập nó quay tít như vậy, nhưng mà cái máy nó khá là êm hơn những cái dòng máy khác. Anh em cứ để ý xem đi, nó không nhảy. Đó là cái hệ thống cân bằng nó rất là tốt, và hệ thống buồng đập nó cũng rất là êm. Anh em thấy cái buồng đập nó kín cái kia quá là chắc luôn, quá là chắc chắn. Đó, đây ạ, anh em xem, mình sẽ quay lại cái hàm cắt cho anh em xem thực tế nó chạy đây. Nói chung là so sánh với các cái dòng máy khác thì các dòng máy khác nó sẽ rung hơn. Cái dao nó lắc thì cái đầu nó cũng lắc theo, thì cái này nó êm hơn nhiều cho anh em. Và quay về cái phần trục ngang chính của hệ thống hàm cắt đây ạ. Và cái hệ thống truyền xích tập cái trục băng tải nó cũng giống như bao nhiêu các cái hãng khác mà thôi. Và thưa anh em, đó là hệ thống thông số kích thước kỹ thuật của toàn bộ máy IH850 và IH700 của Yanmar. Và đó là những cái thông số để giúp cho anh em có cái nhìn cụ thể hơn và đưa ra các cái quyết định làm sao đó để lựa chọn được cái máy mà nó tạo được cái công việc của chúng ta thuận lợi, bà con ưng ý, rồi gặt được nhiều ruộng, cũng như là các cái cách quản lý đo ruộng mọi thứ nó được tích hợp, và đặc biệt là nó bền lâu, nó sạch sẽ, lái nó sung sướng. Thì hy vọng rằng những cái thông tin này giúp anh em lựa chọn được. Và nếu anh em nào quan tâm thì hãy truy cập website phụ tùng Yanmar.vn để biết thêm các cái hệ thống tháo lắp, kết cấu của chi tiết của cái máy có trong cái website đó, và đặt hàng phụ tùng chính hãng luôn. Rất là dễ để mua phụ tùng chính hãng của Yanmar tại nhà. Và nếu như anh em quan tâm thì hãy gọi đến số điện thoại 0343 672 789 hoặc đến với Yanmar Thanh Hóa, km số 8 quốc lộ 45 Đông Tiến, Đông Sơn, Thanh Hóa, để được thử máy, lái máy và trải nghiệm thực tế cái máy nó như thế nào. Và với một cái mức giá từ khoảng 670 đến 810 triệu tùy theo từng loại máy và từng thời điểm, phù hợp với cái mùa vụ và các cái chương trình khuyến mãi của hãng Yanmar Việt Nam, của hãng Yanmar tại Việt Nam, thì anh em sẽ được sở hữu những cái máy, đặc biệt trong những cái thời điểm mà chuẩn bị trước mùa vụ khoảng một vài tháng. Anh em mà đến xem máy thì sẽ có được ưu đãi rất là lớn, được những cái chương trình ưu đãi rất là lớn, và giá nó sẽ tụt xuống, hoặc là nó sẽ thay đổi, hoặc là nó sẽ
như thế nào đó thì anh em hãy liên hệ trực tiếp để biết trực tiếp với đại lý uy tín như ở Yanmar Thanh Hóa. Liên hệ ngay với số điện thoại 0343672789 để được biết chi tiết về giá, các cái chương trình chính sách ưu đãi về giá bán, về các cái khuyến mãi, đặc biệt là hình thức vay vốn, hỗ trợ về tìm các nguồn vốn vay như thế nào để cho anh em có thể sở hữu được những chiếc máy ngon lành như thế này. Hy vọng rằng đó là những thông tin tốt để cho anh em có cái nhìn cụ thể hơn và lựa chọn cho mình được những chiếc máy ưng ý hơn. Chúc anh em làm việc ngoài ruộng người khỏe, máy khỏe, vui vẻ và đạt năng suất cao. Xin chào và hẹn gặp lại anh em vào các video tiếp theo.